trên đời, giờ là cơn gió ngang trời. Mọi người xung quanh thay nhau cho tôi biết cô thấm không về nữa đâu. Đặt tròn niềm tin sai người, giờ này ai khóc ai cười. Thề hẹn làm chi để rồi bỏ đi. Tôi cố đem tình vun đắp, mây hóa ngang trời che lấp. Tôi vẫn nơi này đợi chờ. Với tôi là vì tôi quá ngốc nghếch, hay là do gia cảnh tôi nghèo? Không ta chỉ còn mình tôi ngồi nhìn trăng lên. Bao nhiêu ký ức một thời giờ thành cay đắng.